quật ngã đội bóng dự World Cup U23 Việt Nam, hiên ngang viết nên lịch sử. U23 Việt Nam đã có màn ra quân đầy thuyết phục tại vòng chung kết U23 châu Á 2026 khi giành chiến thắng 2-0 trước U23 Jordan trong trận đấu khai màn bảng A diễn ra tối ngày 6 tháng 1. Đây là lần đầu Việt Nam hạ Jordan ở cấp độ này sau 4 cuộc đối đầu. Nếu ai đó nghĩ rằng U23 Việt Nam được đánh giá là đội bóng cửa dưới nên sẽ nhập cuộc bằng tâm thế dè chừng, câu cùng phòng ngự trước một U23 Jordan từng góp mặt ở World Cup thì họ đã nhầm hoàn toàn. Ngay từ những phút đầu tiên, đoàn quân của huấn luyện viên Kim Sang-sik bước ra sân với tinh thần không hề cúi đầu, không lùi sâu, không run sợ. U23 Việt Nam lao lên tấn công, pressing hard, tranh chấp sòng phẳng và sẵn sàng chơi đôi công với đối thủ được đánh giá cao hơn về thể hình lẫn kinh nghiệm. Đó không chỉ là một lựa chọn chiến thuật mà là một tuyên ngôn. U23 Việt Nam đến giải đấu này để khẳng định mình, không phải để làm nên cho bất kỳ ai. Đinh Bắc lên tiếng bản lĩnh từ chấm 11m. Thế trận chủ động sớm mang lại trái ngọt. Từ một tình huống gây sức ép liên tục bên phần sân đối phương, U23 Việt Nam được hưởng quả phạt đền. Trước áp lực của hàng vạn ánh mắt và một trận mở màn mang ý nghĩa sống còn, Đinh Bắc vẫn giữ được sự lạnh lùng đáng kinh ngạc. Cú sút gọn gàng quyết đoán mở tỷ số cho U23 Việt Nam không chỉ là bàn thắng mà là liều thuốc tinh thần cực mạnh cho toàn đội. Jordan buộc phải đẩy cao đội hình, nhưng khi họ còn chưa kịp ổn định lại hệ thống phòng ngự thì U23 Việt Nam đã tung ra đòn đánh tiếp theo. Phạt góc và lại là bàn thắng. Phút cuối hiệp 1, từ một quả phạt góc tưởng chừng không quá nguy hiểm, U23 Việt Nam tổ chức đá bóng chết cực kỳ bài bản. Cách di chuyển, chọn vị trí che chắn, tất cả đều cho thấy sự chuẩn bị kỹ lưỡng đến từng chi tiết. Và rồi bóng nằm gọn trong lưới Jordan lần thứ hai. 2-0 cho U23 Việt Nam, một kịch bản khiến không ít người phải dụi mắt nhìn lại bảng tỷ số. Trước một đối thủ có nền tảng thể lực và thể hình vượt trội, U23 Việt Nam không chỉ ghi bàn mà còn ghi bàn từ những tình huống được coi là sở trường của Jordan. Bước sang hiệp 2, thế trận thay đổi đúng như dự đoán. Jordan dồn toàn lực tấn công, sức ép ngày một lớn, nhưng pha treo bóng liên tục được thực hiện. Nhưng lúc này, người ta mới thấy rõ bản lĩnh phòng ngự của U23 Việt Nam. Không hoảng loạn, không phá bóng vô định, các cầu thủ giữ cự ly đội hình hợp lý, bọc lót cho nhau cực tốt. Mỗi pha áp sát đều có tính toán, mỗi tình huống tranh chấp đều dốc toàn lực nhưng vẫn giữ được sự tỉnh táo. Đây không phải là kiểu tử thủ mà là phòng ngự khoa học, có tổ chức, có kỷ luật, đúng tinh thần mà huấn luyện viên Kim Sang-sik xây dựng từ đầu giải. Nếu may mắn hơn, U23 Việt Nam thậm chí đã có thể ghi thêm bàn thắng ở những phút cuối trận từ các pha phản công sắc lẹm. Nhưng ngay cả khi không có bàn thứ ba, màn trình diễn này vẫn xứng đáng nhận tràng pháo tay lớn. Một trong những điểm khác biệt lớn nhất của U23 Việt Nam ở trận đấu này so với chính chúng ta trong quá khứ nằm ở cách chơi bóng. Không còn những pha xử lý lung túng, không còn cảnh vừa nhận bóng đã vội vàng phá lên phía trên trong vô thức. Thay vào đó, U23 Việt Nam chơi bóng thanh thoát hơn, gọn gàng hơn và tự tin hơn rất nhiều. Khi bị áp sát, các cầu thủ không hoảng loạn, khi cần giảm nhịp, họ sẵn sàng chuyền về, kéo giãn đội hình đối phương rồi mới triển khai tiếp. Đây là sự thay đổi mang tính nền tảng, cho thấy tư duy chơi bóng của U23 Việt Nam đã được nâng lên một tầm mới. Và người tiêu biểu nhất cho sự thay đổi đó chính là Thái Sơn. Trong ngày ra quân tại vòng chung kết U23 châu Á 2026, Thái Sơn tiếp tục có một màn trình diễn cực kỳ ấn tượng khi được xếp đá giữa ngay từ đầu. Điều đáng khen nhất ở Thái Sơn không phải là những pha bóng hoa mỹ mà là cách cậu ấy xử lý trong áp lực cao. Kỹ năng định hướng cơ thể tốt giúp Thái Sơn luôn biết mình sẽ làm gì trước khi nhận bóng. Bình tĩnh tự tin thoát vai, không phất bóng bừa lên phía trên. Chủ động tung ra những đường chuyền xuyên tuyến giúp U23 Việt Nam chuyển trạng thái nhanh. Năng nổ trong phòng ngự, sẵn sàng băng lên đánh trận từ xa, giảm tải áp lực cho hàng thủ. Chính sự điềm tĩnh của Thái Sơn đã giúp U23 Việt Nam giữ được nhịp chơi, đặc biệt trong hiệp 2, thời điểm Jordan gia tăng sức ép dữ dội, khi tuyến giữa không vỡ, hàng thủ phía sau cũng đứng vững hơn rất nhiều. Hiệp 2, dấu ấn thay người của huấn luyện viên Kim Sang-sik. Sang hiệp 2, huấn luyện viên Kim Sang-sik tiếp tục cho thấy khả năng đọc trận đấu rất tốt, quyết định rút Quất Văn Khang về đá hậu vệ trái, đồng thời nhường lại hành lang cánh cho Văn Thuận là một nước cờ hợp lý. Sự điều chỉnh này giúp U23 Việt Nam giữ được quân số phòng ngự khi Jordan dồn ép, vẫn đảm bảo khả năng phản công nhờ tốc độ và sự cơ động của Văn Thuận. Khóa chặt hành lang cánh, nơi Jordan thường xuyên tổ chức treo bóng. Đây không phải là sự thay người mang tính đối phó, mà là điều chỉnh chiến thuật chủ động, cho thấy ban huấn luyện đã lường trước các kịch bản xấu nhất. Nếu hàng công có Đinh Bắc để nói về sự bùng nổ, thì hàng thủ có Hiểu Minh để nhắc tới sự chắc chắn. Không quá phô trương, Hiểu Minh chơi một trận đấu rất lì, phán đoán tình huống tốt, tranh chấp quyết đoán và đặc biệt là không mắc sai lầm ở những thời điểm nhạy cảm. Trong những phút cuối, khi Jordan liên tục treo bóng và gia tăng áp lực, Hiểu Minh cùng các đồng đội ở hàng thủ vẫn giữ được sự tập trung tuyệt đối, cắt bóng gọn gàng, không để đối phương có cơ hội dứt điểm thuận lợi. Một U23 Việt Nam trưởng thành rõ rệt. Tổng thể, đây không chỉ là một chiến thắng về tỷ số mà còn là chiến thắng của lối chơi hiện đại, thanh thoát và đầy bản lĩnh. U23 Việt Nam không còn đá bằng bản năng mà đá bằng tư duy, không còn sợ hãi khi đối thủ mạnh hơn mà sẵn sàng chơi theo cách của mình. Và khi một đội bóng trẻ làm được điều đó, họ không chỉ thắng một trận, họ đang đặt nền móng cho cả một thế hệ. Thể lực là điểm cộng lớn của U23 Việt Nam. Một trong những điều gây ấn tượng mạnh nhất chính là nền tảng thể lực. Trước đối thủ liên tục dồn ép, các cầu thủ U23 Việt Nam vẫn chạy không biết mệt, tranh chấp đến phút cuối cùng, không ai bỏ cuộc. Ở những phút bù giờ, khi Jordan gần như ném toàn bộ đội hình lên phía trước, U23 Việt Nam vẫn đủ tỉnh táo và sức lực để đứng vững. Đây là tín hiệu cực kỳ tích cực cho chặng đường dài phía trước. Con số biết nói, bản lĩnh được đo bằng hiệu quả. Jordan dứt điểm 21 lần nhưng không ghi nổi một bàn thắng. U23 Việt Nam chỉ dứt điểm 13 lần nhưng ghi 2 bàn.
tỷ lệ dứt điểm trúng đích của Việt Nam đạt 46%, trong khi Jordan chỉ là 14%. Nhưng con số ấy nói lên tất cả. U23 Việt Nam không thắng nhờ may mắn, mà thắng nhờ khả năng tận dụng cơ hội vượt trội, biết mình mạnh ở đâu, biết đối thủ yếu chỗ nào và trừng phạt họ không khoan nhượng. Cơ hội lớn mở ra, cánh cửa tứ kết rộng mở. Chiến thắng này giúp U23 Việt Nam mở toang cánh cửa vào tứ kết nếu tiếp tục đánh bại Kyrgyzstan ở lượt trận thứ 2 vào tối ngày 9 tháng 1. Thầy trò huấn luyện viên Kim Sang-sik gần như nắm chắc vé đi tiếp. Quan trọng hơn, kết quả tại giải đấu này còn ảnh hưởng trực tiếp đến việc xếp hạt giống tại vòng chung kết U23 châu Á 2028 giải đấu, đồng thời là vòng loại Olympic Los Angeles 2028. Một chiến thắng không chỉ mang ý nghĩa trước mắt mà còn đặt nền móng cho tương lai. Sau trận đấu, huấn luyện viên Omar Nyazi của U23 Jordan đã có những chia sẻ thẳng thắn và đầy tôn trọng dành cho U23 Việt Nam. Chúng tôi không ngạc nhiên trước màn trình diễn của U23 Việt Nam. Tôi đã nói từ trước rằng họ đã tiến bộ rất nhiều, sở hữu những cầu thủ giỏi, nhanh nhẹn, kỹ thuật cá nhân tốt và đủ khả năng tạo nên sự khác biệt trên sân. Ông cũng thừa nhận tiếc nuối khi đội bóng của mình để thua từ các tình huống cố định, điều vốn là điểm mạnh của Jordan. Chúng tôi đã chuẩn bị kỹ cho các kịch bản chống bóng chết, nhưng các cầu thủ đã không giữ được sự tập trung tuyệt đối trong bóng đá. Chỉ cần một khoảnh khắc, mọi thứ có thể thay đổi. Một chiến thắng của niềm tin. U23 Việt Nam đã không thắng bằng sự ngẫu hứng, họ thắng bằng niềm tin, kỷ luật và tinh thần không khuất phục. Trước một đối thủ từng dự World Cup, các cầu thủ trẻ Việt Nam đã hiên ngang bước ra ánh sáng, viết nên một trang mới đầy tự hào. Và quan trọng nhất, họ khiến người hâm mộ tin rằng thế hệ này hoàn toàn có thể đi xa và viết tiếp những trang lịch sử hào hùng nhất.